Hello, mình là Roy đến từ cộng đồng nghiên cứu Bitcoin. Thì rất vui được gặp lại các anh em sau một thời gian dài ngủ đông. Thì ngày hôm nay mình làm cái video này để giúp anh em hiểu rõ hơn về các tin tức, các tình hình Bitcoin hiện tại và bức tranh vĩ mô của thị trường. Cảm ơn các bạn đã đón xem. Let's go! Lạm phát tăng vọt trong năm qua với một tốc độ nhanh nhất trong hơn 40 năm. Với chi phí thực phẩm, xăng dầu, nhà ở và các nhu cầu thiết yếu khác đang bóp nghẹt người tiêu dùng Mỹ và xóa sổ các khoản tăng lương mà nhiều người đã nhận được từ trước. Bộ Lao động Mỹ cho biết thứ Ba ngày 12 tháng 4, chỉ số tiêu dùng của họ đã tăng 8,5% trong tháng 3 so với 12 tháng trước đó, mức tăng mạnh nhất trong năm kể từ năm 1981. Giá cả tăng do chuỗi cung ứng bị tắc nghẽn, nhu cầu tiêu dùng mạnh mẽ và sự gián đoạn đối với thực phẩm toàn cầu, và thị trường năng lượng trở nên tồi tệ hơn bởi cuộc chiến giữa Nga chống lại Ukraine. Từ tháng 2 đến tháng 3, lạm phát đã tăng 1,2%. Đây là mức tăng lớn nhất kể từ năm 2005. Giá xăng đã có mức tăng hơn một nửa kể từ đó. Mình sẽ chuyển sang tin tức về việc đóng thuế thu nhập của các quỹ crypto hoặc cá nhân đầu tư crypto, hạn nộp vào ngày 18 tháng 4 năm 2022. Thì hiện nay, các quỹ crypto truyền thống và mạo hiểm ở các nước lớn như Mỹ, Nga, Ấn Độ đều có mức thuế bị đánh vào crypto khá cao, là lên tới gần 30%. Thì so với vị thế họ tham gia khi đầu tư vào năm 2021, thì có nhiều trường hợp các quỹ đang lỗ hoặc đang đu đỉnh buộc phải bán tài sản của họ hoặc phá sản để đóng thuế. Có một câu nói đùa vui rằng là khi bạn hold crypto thì chính phủ nói rằng là crypto không có giá trị hoặc không được hỗ trợ bởi bất kỳ thứ gì, khuyến cáo người dân là nên cẩn thận. Nhưng mà khi bạn bán crypto đi thì cũng là chính phủ, họ cho rằng là crypto là tài sản thì phải đóng thuế như là một loại tài sản. Khá là hài hước. Bây giờ mình sẽ chuyển sang chi tiết. Công ty đầu tư mạo hiểm tiền điện tử Pantera Capital đã thông báo rằng họ đang trong giai đoạn đóng một quỹ đầu tư blockchain trị giá 1,3 tỷ đô. Theo giám đốc điều hành Dan Moorhead, quỹ sẽ đóng cửa vào đầu tháng 5 tùy thuộc vào các quy trình thẩm định mà các tổ chức lớn tham gia vào quỹ phải trải qua. Pantera không có kế hoạch dừng lại đó và đã công bố một quỹ khác có nhãn Blockchain Fund 2 sẽ ra mắt vào năm 2023 và tập trung vào các dự án giai đoạn đầu. Sau khi đã mắc kẹt trong 3 giao dịch giai đoạn tăng trưởng hấp dẫn với các khoản đầu tư trong tương lai, thì các khoản đầu tư trong tương lai sẽ nhỏ hơn, có mục tiêu hơn và do đó tập trung hơn so với một quỹ tăng trưởng điển hình. Theo Pantera, mục tiêu sẽ là các công ty cơ sở hạ tầng blockchain, lĩnh vực NFT, trò chơi Web3, các công ty Metaverse, sàn giao dịch và DeFi. Điều này ủng hộ triển vọng tăng giá của Moorhead về lĩnh vực này gần đây đã được chia sẻ trên Twitter của ông và trong bức thư blockchain mới nhất của công ty. Theo Pantera, thị trường này còn rẻ so với xu hướng và Moorhead kỳ vọng Bitcoin sẽ ở mức thấp hoặc là gần với mức đó. Mình bắt đầu đi sang về dữ liệu on-chain. Vì những người nắm giữ ngắn hạn thì sở hữu số Bitcoin ít hơn so với những người nắm giữ dài hạn là long-term holder, chiếm 18,74% tổng cung. Tuy nhiên, nhóm này đã chứng kiến sự tăng vọt về lợi nhuận vào cuối năm. Khi thị trường tăng ra khỏi phạm vi từ 33.000 đô đến 42.000 đô thì họ đã có lợi nhuận, cho thấy rằng các nhà đầu tư đã nhìn thấy giá trị ở trong khoảng phạm vi đó. Đây là một điểm khá tích cực so với mức thấp nhất của thị trường gần đây vào ngày 22 tháng 1, thời điểm mà 100% tất cả các nhà đầu tư ngắn hạn short-term holder đều thua lỗ, chứng tỏ rằng khả năng sinh lời của nhà đầu tư hiện tại đang được cải thiện. Đặc biệt là nhóm short-term holder này nay đã nhạy cảm hơn với cái giá 39 đến 40.000 đô và có xu hướng làm giảm áp lực lên bán do hoảng loạn khi tâm lý của thị trường đã được ổn định hơn. Tuy nhiên, chúng ta đã chứng kiến việc chốt lời tăng lên và khả năng gồng lỗ giảm đi trong đợt phục hồi này. Các khoản lỗ hàng ngày đã giảm từ 20.000 bit một ngày ở mức thấp nhất vào tháng 1 xuống còn khoảng 8.300 bit một ngày vào hôm nay. Các khoảng thời gian lỗ cao và kéo dài là điển hình của thị trường gấu, bear market. Thị trường đã hấp thụ hơn 8.300 bit mức lỗ mỗi ngày kể từ cuối tháng 11. Ngoài việc các altcoin đang lỗ thì thị trường đã chứng kiến khoảng 13.300 bit lợi nhuận nhận được mỗi ngày
kể từ giữa tháng 2. Về mặt lịch sử đã xảy ra thì việc có được lợi nhuận ở mức giá này không hẳn là quá tiêu cực. Tuy nhiên, dường như nó đang cung cấp đầy đủ các mô hình sống và giá cả để cho các trader làm tiền đề để tăng giá ở mức cao hơn. Trong đó, dự đoán có một lượng lớn nhu cầu mới có khả năng hấp thụ nguồn cung và đẩy thị trường lên cao hơn. Cuối cùng, chúng ta có thể thấy rằng phần trăm khả năng sinh lời theo khối lượng giao dịch đã chuyển sang xu hướng có lợi nhuận. Nói cách khác, 58% khối lượng giao dịch có xu hướng giảm hoặc lỗ kể từ tháng 12 hiện nay đã thay đổi sang tình trạng là có lời. Các giai đoạn nhà đầu tư được xem xét là lỗ liên tục là điển hình của thị trường gấu, và sự đảo ngược sang một mức là có lợi nhuận có thể báo hiệu rằng tâm lý đang thay đổi và nhu cầu có khả năng hấp thụ bên bán. Tuy nhiên, do giá tiếp tục giằng co qua lại, điều này cho thấy lực cầu vẫn còn hơi mờ nhạt. Và có thể thấy một điều nữa, đó là các nhà đầu tư nhỏ lẻ vẫn đang chốt lời từ thị trường. Thị trường Bitcoin đã phục hồi trong tuần này sau khi bứt phá khỏi phạm vi 39 đến 40.000 đô. Trong nhiều tháng, giá phạm vi 40.000 đô cho đến nay đã phải vật lộn để tìm kiếm đà tăng bền vững và có dấu hiệu cho thấy các nhà đầu tư chốt lời với một khối lượng khiêm tốn. Đặc biệt là trên các chỉ số on-chain cho thấy số lượng giao dịch và người dùng đang hoạt động, và sự phục hồi cho đến nay thì tương đối mờ nhạt và tiếp tục là cho thấy cái Bitcoin là một cái thị trường vẫn lanh quanh những cái nhà đầu tư cũ, chưa hấp dẫn những dòng vốn mới và rất ít nhà đầu tư tham gia. Đó là các dữ liệu on-chain. Thì sau đây mình xin mời các bạn đi qua về phân tích kỹ thuật của Bitcoin. Thì mình sẽ cập nhật Bitcoin một chút, đó là khung D trên khung ngày. Thì sau khi giá bị từ chối ở vùng 39.000 đô đến ngày hôm qua đã phục hồi nhẹ, hiện tại đang sideways ở vùng kháng cự MA 89 là 41.000. Khung H4 khung 4 giờ giá nằm dưới MA 34 và EMA 34. Đây là vùng 41.000, nó thể hiện là một xu hướng giảm. Vào chiều qua thì ngày 14 tháng 4, volume nó tăng mạnh, sau đó yếu dần tại cái vùng này. Liên tục là các nến pin bar ngắn cho thấy sự lưỡng lự của các nhà đầu tư đang chờ thị trường. Tuy giá cả đã break khỏi trendline giảm khung ngày, nhưng trên khung tín hiệu RSI, stop RSI cho thấy sự phân kỳ giảm và cũng đã đạt gần đỉnh. Theo cá nhân mình thiên hướng về giảm nhiều hơn, nên tạm thời giá vẫn đang sideways trên khung ngày. Về khung tuần, nến tuần Bitcoin đóng cửa ở 42.140 đô, tạo cụm nến đảo chiều Evening Star, cho thấy dấu hiệu một số nhà đầu tư đã chốt hàng dần khi mà gom ở vùng 36.000 đến 38.000 đô trước đó. Sau khi đóng nến tuần vào sáng ngày hôm nay, hiện giá đang được đỡ ở tại Fibo 0.618, giá nằm dưới MA 34, xu hướng giảm tiếp tục ở tuần này. Trường hợp tệ nhất có thể về hẳn MA 89 tại 36.000 đô, nên tất cả mọi người cần có một phương án quản lý vốn thật tốt. Còn về khung tháng, như mình nói ở video trước, khi các chỉ số của khung tuần, khung ngày 6 nó sẽ kéo theo khung tháng 6 và stop RSI nằm dưới vùng 20 điểm, nên khả năng cao sẽ bước vào downtrend vào cuối năm nay, dựa theo những dữ liệu có từ những chu kỳ trước mà mình đã phân tích. Tin tức toàn bộ nền kinh tế, tình trạng tăng giá đột biến hàng năm là phổ biến. Giá xăng tăng vọt 48% trong khoảng 12 tháng qua. Mặc dù thực sự giảm vào tháng 2 và tháng 3, nhưng giá ô tô đã qua sử dụng tăng 35%. Đồ nội thất phòng ngủ tăng 14,7%, quần áo và áo khoác nam tăng 14,5%. Giá hàng tạp hóa đã tăng khoảng 10%, trong đó có cả thịt và cam cũng tăng 18%. Theo mình, hiện tại đang lạm phát rất lớn rồi, các nước sẽ hạn chế việc bơm tiền ra thêm, và nếu có bơm ra thì sẽ chỉ định dòng tiền vào các doanh nghiệp để phục hồi kinh tế, chứ không thả trâu cho mấy anh bên chứng khoán hay là bất động sản để lợi dụng hoặc bán tháo làm gãy thị trường nữa. Vì lạm phát lớn có thể gây mất niềm tin trong dân và gây bất ổn định chính trị, nên các chính phủ sẽ rất dè chừng trong mỗi hành động và chiến dịch sắp tới, chứ thực ra không đơn giản như mọi người nghĩ. Như hiện nay ở Việt Nam, tiền đang bơm ra để đẩy mạnh chi tiêu công, vì chi tiêu công sẽ làm nền tảng thúc đẩy cho kinh tế phát triển nhanh hơn,
thu hút được dòng tiền đầu tư cả trong và ngoài nước mới. Vậy thì câu hỏi đặt ra ở đây, liệu crypto có được hưởng lợi khi kinh tế khủng hoảng xảy ra hay không? Với mình thì khi khủng hoảng xảy ra thì thị trường tài chính sẽ lao dốc hết. Có thể thời gian đầu của khủng hoảng thì các cá mập, các nhà tạo lập thị trường sẽ hô hào để mọi người ôm Bitcoin, ôm vàng để tạo ra các trend mới, hoặc tạo ra các trend mới để các bạn ôm altcoin, hút dòng tiền vào thêm. Mục đích là chống khủng hoảng, bảo vệ tài sản, nơi trú ẩn an toàn bla bla này nọ, nhằm cho họ thoát hàng. Còn sau đó thì việc lao dốc là điều khó tránh khỏi khi dòng tiền mới không được bơm vào thị trường. Có một sự thật mất lòng mà mình muốn chia sẻ với mọi người, đó là Bitcoin, vàng không phải là công cụ chống lại lạm phát, mà công cụ chống lại lạm phát đó là lãi suất và nguồn cung ứng hàng hóa. Thực ra thì cái khủng hoảng kinh tế càng ngày nó sẽ càng ngắn lại và ít gây hậu quả lớn, do ngày nay các chính phủ và ngân hàng trung ương cũng đã có rất nhiều kinh nghiệm trong việc này, vì ở quá khứ họ đã gặp rất nhiều trường hợp tương tự. Tuy nhiên, đại dịch Covid và chiến tranh là hai cái mà họ chưa lường trước được, nhất là tình hình leo thang của chiến tranh hiện nay giữa Nga và Ukraine, nên việc khủng hoảng là một điều khó có thể tránh khỏi. Vậy thì ở đây là lạm phát tiếp tục tăng, Fed cũng sẽ tăng lãi suất, thì thị trường lại tiếp tục giảm. Mình xin trả lời câu hỏi này, đó là bản chất thì nó sẽ đúng trong dài hạn. Trước sau gì thì thị trường nó cũng phải đi theo một cái sự logic của kinh tế vĩ mô, nhưng trong ngắn hạn thì có thể nó sẽ có những cú lừa để thoát hàng, tạo sự bất logic cho thị trường tài chính, để mọi người mơ hồ hơn và khó đoán thị trường hơn. Không mặc định việc Fed tăng lãi suất hay không có thể điều khiển cả thị trường, bởi vì mục đích của họ sinh ra là giúp cân bằng nguồn cung và ổn định thị trường. Đây là công cụ chỉ báo mà thôi. Fed tăng lãi suất vào tháng tới sẽ khiến thị trường down, nhưng trong ngắn hạn, nhìn vào lịch sử, mỗi lần Fed tăng lãi suất thì thị trường giảm nhẹ rồi đều tăng sau đó. Bởi vì khi Fed tăng lãi suất lên thì kinh tế chưa đi vào suy thoái hoặc là khủng hoảng ngay được, mà sẽ hồi lên sau đó mới giảm từ từ. Lúc đó kể cả chứng khoán S&P 500 hay là crypto đều sẽ ảnh hưởng như nhau. Nên chúng ta nếu đầu tư theo dài hạn thì cứ kiên định theo những logic về kinh tế vĩ mô. Còn trong ngắn hạn thì cứ để những nhà tạo lập thị trường hay là CZ của Biden, lấy hết tiền của mấy anh em thích những cuộc chơi mạo hiểm như margin, đòn bẩy, long, short, future. Và mình mong các bạn trong lúc chờ thì có thể học bổ túc thêm một vài kiến thức để chiến đấu với thị trường. Đừng vội vàng hấp tấp mà hỏng việc. Mùa này nếu các bạn đã có lợi nhuận thì nên để làm tiền đề cho mùa sau đột phá về tài chính. Cảm ơn các bạn. Đến đây là kết thúc video. Hoạt động đầu tư tiền số chưa được pháp luật Việt Nam công nhận và bảo vệ. Các loại tiền số luôn luôn tiềm ẩn nhiều rủi ro tài chính. Tóm lại đó là cái thị trường này các bạn có thể nghe ai đó nói hoặc là nghe báo đài nói nó rất là dễ kiếm tiền với số vốn nhỏ, nhưng mà không phải ai cũng thắng. Và ở đây đa số đều mất tiền, tại vì khi mà mọi người họ thấy nó rơi giá từ đâu đó khoảng 69.000 về 35.000 thì mọi người họ bán tháo đi và sau đó họ mất tiền và họ rời bỏ thị trường. Chỉ một số ít trong đó có thể thắng nữa trong thị trường này thôi. Nên ở đây mình nói thì ở thị trường nào cũng thế, thị trường nào cũng tiềm năng, cũng ngon. Thị trường vàng, bất động sản, crypto, thị trường chứng khoán, forex. Nhưng với mình đây là thị trường khá là tiềm năng, nhưng mà cái tinh thần tự học của các bạn phải rất là cao. Và khi mà các bạn tìm hiểu thật sâu về thị trường, hiểu về nguyên lý dòng tiền, thì các bạn sẽ có một cái phần trăm chiến thắng cao hơn những cái số đông còn lại. Ok, đây là chia sẻ của mình. Mình không phải là một cái nhà đầu tư chuyên nghiệp, nên chỉ tham gia vào khoảng thị trường này khoảng vào cuối năm 2019 đến năm 2022, thì nên mình cũng không có quá nhiều kinh nghiệm. Nếu mà các bạn có kinh nghiệm nhiều hơn thì có thể comment suy nghĩ những cái plan của các bạn ở bên dưới để chúng ta cùng nhau học hỏi và phát triển bản thân, hoàn thiện cái bản thân hơn. Thì mình biết cái gì thì mình chia sẻ cái đó. Mình muốn cung cấp cho các bạn những thông tin về on-chain, những thông tin về cảm xúc, những thông tin về phân tích cơ bản nhanh nhất. Nếu mà các bạn có chia sẻ hợp lý và giá trị thì có thể ủng hộ mình bằng một like, subscribe
và hẹn các bạn ở video tiếp theo. Chúc mọi người có một năm mới an lành, gặp nhiều may mắn trong thị trường crypto này. Mời các bạn.